kiếp trước có như vậy mà vượt mưa. Ồ. Cái cẳng nó ra nữa.
cái vịnh này chắc nó quặng ở dưới đây, mấy cái kia nó chảy, nó quặng nước, nó quặng thì mới có nó, nước nó quặng kìa. Kéo đây. Dài dữ nè, nhiều dữ nè. Ôi, đúng rồi đó.
ghê á. Cái chết. Dính nặng quá, nặng mắm quá, đứt cuộn họng. Cẩn ôi cái đau quá, ôi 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 ôi. Ôi. ôi da, ôi da, ôi da, ôi da. Hai bạn. Mà nói là ăn quán nó trở mẹ trở lại uống lắm. Ôi, đúng rồi đó. Ui da, ghê á. Cái chết. Thì dọn về thôi. Ui da. Ui da. Này dữ nè. Ui da. Vậy đó. Dọn cần. Giờ mệt quá rồi. Bắn chậm luôn. Mấy ngày rồi cho nên nó bắt hồ nó chặt quá. Ở đây chứ chú kia chú đâu có cho cần nữa đâu. Để hồ bán người.
bữa nào đi nữa không có cần đi đâu do nữa đâu. Cái gì cái khổ gì cái đó. Hồ câu tôm không Chút phía đông nè. Đông đây. mua cá đây, lanh tay cũng còn mà chậm tay cũng còn. Mua đây, mua hộ đây. Cái gì vậy? Hả? Đó, 2-3 thứ, muốn mua thứ nào ra mua. Ôi trời ơi, ngon Gì vậy? Ông Tư bán. Đi cô. Cái hả? Ừ, mua con bự nè, ngon lắm. Mua mày mua đi rồi. Mua đi. Mua đi được cá bên Mỹ chứ hả? Ừ, mua cái mày đi Mỹ đi. Nó thơm không biết? Vậy không có thơm. Mua cá đây, bán con tặng con lấy tiền 2 con. Sớm không? Từ em giữ à? Không có kè luôn hả? Giờ cải hư rồi. Phải không vậy? Cá mè hả? Phải không chú? À, con cá phi ấy á. Con cá phi Mua gì đi, đó. mua đi. Không. Anh cá biển ớt anh cá. Cô cái gì? Bà Canh ơi. Bà bắt tới đi. Cái là cái chim á. Rồi, con này. Nằm dưới này treo vậy hả? Rồi, cảm ơn nha. Chú cá này con cá gì vậy? Ừ? Chắc ẩm con biết quá. Mua cái gì hầm rồi đi. Mua con này ha. Mua cái đồ đồng này bao nhiêu ký cái đồ đồng đây không? Đồ đồng này hả? 60.000. Giờ bỏ vô bên đi. Rồi đó một chút nữa nữa. Một cá chú. Mở hàng cho luôn. Con nó nữa rồi. Đó. Rồi để đây. Để đây. Không có bột mì hả? Vậy không? Thôi. Anh nó đi đâu mất tiêu. Rồi, cam. Đó. Gửi đây nha. Ừ. Mua cá không mua cá? Chút trả lại nha. Mới bán được cái đồng tiền bắp à. Ừ, cảm ơn nha. Rồi, quay phim này. Lựa nó nữa chứ, nó bị mình lựa nữa chứ, từ ké nó bắn lên cô đang cái nó chép gì. Mua con này phải không? Tiền với. Ở đường bì được không? Không bự. Dạ anh xin. Tôi gần con nấu vậy này mà. Ké to quá là chết chị bé ơi. Chưa cháy đâu. Rồi, cam. Mình tao đó nè, mình xách đi. Cảm ơn nha. Rồi, còn con nữa. Rang kêu mà vẫn tanh luôn.
là chợ đêm Đông Riêng giờ đang có người nào. Thằng nhóc hồi hôm nó bị đâm 2 nhát á. Ở đâu à? Con của Vũ Bích bên đây nè. Con Vũ Bích đó không? Nó bị người ta đâm hả? Đưa Đà Lạt. Ở đâu? Đâm ở đâu? Đâm ở số 2. Có cà pháo không? Cà pháo hả? Cà tím á hả? Mấy cái bông đó là Đâm đụng phổi luôn nè. Bữa trước nó quánh người ta, bây giờ tao quánh lại nó. Trước nó quánh. Một cái chị. Con nó mua đi. Nhiêu không bé? 100. Dạ. Một cái. Hết rồi. Rồi cảm ơn nha. Dạ. Rồi. Bán hết rồi anh tự. Hết rồi. Mừng quá. Vẫn thấy được cá mừng quá. Dạ. Cảm ơn. Đi về Bình Long á. Chiều đấy xanh đúng không? Dạ đúng rồi, xanh á. Có bạc ngàn lạ. Dạ có mà cũng nhỏ nhỏ. Anh để em có đồ canh rồi, có đồ xào rồi mà không. Hai ba cây Ông quay cái mùi cho con quay cho con. Bác xôi trồng không được hả? Rau bác xôi trồng không được hả? Nó vét nó đầy đất luôn. Ông xịt Thì không lại nó. rau đay nó ăn không ông? Rau đay nó ăn không? Nước có, bầu có, bí đao có. Bầu dài hay bầu cục á? Con không biết nữa, con cũng không ăn đấy, nhưng mà cái đời cái đầu dài có được một được con. Nói là không trồng bí đao luôn hả không? Ủa chết kinh nữa hả? Lũ khủ. Lũ khủ Ở kìa. trong nó lên cả cùm không ăn được một cái. Mà lấy bị bạc vô cũng ăn không được. Là con rể. Mà không lại hả không? Không lại nó. Dạ. Lớp thịt lớp đồ mua cái lại này không còn. Nó đặt cái cọng luôn, còn cái gốc luôn. Nó mới dễ bên gì coi tiêu hết. Còn được ít còn ít tí đô thôi. Dạ. Tí tô cắt bán được hay là để ăn thôi không? Làm đó rồi cứ làm. Mười giây hả ông?
Có đợt người ta ăn họ qua kêu trúng mút hương ngon lắm, mà có đợt tại vì nó gieo, khi nó gieo trúng đợt của mút hương tại cây của nó. Cái đợt thì nó trúng nó, nhưng rồi có đợt cái thì nó ra nó bảo là chết kìa. Chưa gì ra bông rồi đi, rồi đi. Chắc không lây nổi đâu trong cái này, chết luôn được trong cái này. Quá chừng cái thứ này, cách nào cho nó chết cái này. Lạ, lú vậy thôi, gì cũng lên được, ớn thiệt.
Ít quá vinh cái tròn hết. Bác này nó nóng tí xíu. Cái bắp rồi. Đừng rồi nửa tháng nữa là thấy đám bắp tới đồ gối rồi. Không có nấu không có nướng. Rau nhổ dục phải rồi đó. Bùi chét gì mà đen luôn. Cô biết trồng trăm mấy ngàn tiền rau đó. Dữ vậy? Ừ, cùng cái gốc luôn mà dưới gốc là nó không có một cái rễ nào mà mới hết á. Cái đất mới lạ chứ. Bác này đồ con khó này nó. Ừ, cái hàng đậu đủ á, hai đi chợ mấy lần rồi hết ăn cả ôm rồi nè. Đậu thì được. Ừ, Đậu đất này chịu đẹp lắm. Còn cây con là nó nóng á. cô nhổ lên không có một cái rễ nào mà Nó nóng á, nó nóng. bữa thấy 160.000, bữa nào 70.000 bao nhiêu đó. Mà cây gì mà mắc vậy? Là bữa cải ngọt với cải lẩu đó. Mà sao cây con mà mắc vậy? Ừ, khai Cây có mấy chục cây mà đâu mà đến 80 cây, khai có 82 cây chứ bao đến 4 nhiêu. cây. Mà sao nó mắc dữ rồi? Ừ, Có 100 mấy một chiên mà đến nó cố. ừ, nó thấy là đây nó chắc giàu lắm, nó thấy nó tôi giàu lắm đại gia. Rồi mấy Mướp để mua cái gói hộp gì cho ương vô chứ. hột cái thì lũ cũ mà đâu tôi ương bên này âm trùm mà nó mập mới có 2 giây à, nâu quá nó không. Mình ương hơn. Đất quỷ đây nó cây con dở lắm, nó lâu lên lắm. Đó một gói hột bí, một lạng hột bí 70.000 mà được 100 hột mà nó lép hết 20 hột rồi. Rồi đi tứ. Bí mà sẽ trồng dày dữ hả? Thì trồng thấy cho nó nhiều cây nhiều trái mà. Đâu ơi, nhiều cây. Ừ, như mấy ông dân tộc đó không có nhiều cây nhiều trái. Nhiều đó em còn sợ không hết nữa.
Đấy. Ngon. Năng cân luôn. Năng sạch. Này.